Có một điều khiến tôi thấy xấu hổ về chính mình. Tôi từng nghĩ mình biết cách nhìn một con người. Nhưng chỉ đến khi đứng trước một bông sen đang tàn, tôi mới nhận ra mình đã nhìn sai suốt nhiều năm. Nếu hôm nay bạn cũng từng đánh giá một ai đó chỉ qua những gì mắt mình nhìn thấy, hoặc từng thấy bản thân trở nên kém giá trị chỉ vì mình không còn ở thời điểm đẹp nhất, thì có lẽ câu chuyện của bông sen này sẽ khiến bạn nhìn lại chính mình theo một cách hoàn toàn khác. Và biết đâu, sau khi xem hết video này, bạn sẽ nhận ra điều quý giá nhất trong một con người chưa từng nằm ở nơi chúng ta vẫn nhìn. Sáng nay tôi ra vườn sớm hơn mọi ngày. Sương vẫn còn đọng trên những chiếc lá sen. Không gian yên tĩnh đến mức tôi có thể nghe thấy tiếng một giọt nước rơi xuống mặt lá rồi tung ra thành những vòng tròn nhỏ. Ở góc vườn là bông sen tôi vẫn nhìn mỗi sáng. Chỉ mới cách đây vài ngày, nó còn nở rất đẹp. Những cánh hoa màu hồng mở rộng, đón ánh nắng đầu tiên của ngày mới. Đó là kiểu vẻ đẹp khiến ai đi ngang cũng phải dừng lại vài giây để ngắm. Nhưng sáng nay, nó đã khác. Mép cánh hoa bắt đầu quăng lại. Màu hồng nhạt đi. Một vài cánh ngoài cùng đã rơi xuống mặt nước từ lúc nào. Những cánh còn lại cũng không còn đủ sức nâng lên như trước. Nếu chỉ nhìn lướt qua, có lẽ nhiều người sẽ nghĩ cây bông sen này sắp tàn rồi và sẽ bước tiếp. Tôi cũng đã định làm như vậy. Thậm chí, tôi còn đưa tay cầm máy ảnh lên rồi lại hạ xuống. Trong đầu tôi thoáng hiện một suy nghĩ rất quen thuộc, cây bông này không còn đẹp để chụp nữa. Chỉ một suy nghĩ rất nhỏ thôi. Nhưng chính suy nghĩ đó làm tôi đứng yên. Tôi nhìn lại bông sen thêm một lần nữa. Lần này không phải để xem nó còn đẹp hay không, mà để xem liệu mình đã bỏ sót điều gì. Tôi bước lại gần hơn. Những cánh hoa đang khép dần lại như đã hoàn thành xong phần việc của mình. Nhưng ngay chính lúc ấy, tôi nhìn thấy đài sen. Nó không rực rỡ, không nổi bật, không có màu sắc khiến người ta phải trầm trồ. Nhưng nó đang âm thầm ôm lấy từng hạt sen non vừa mới thành hình. Bỗng nhiên tôi nhận ra một điều rất lạ. Khi cánh hoa còn rực rỡ, đài sen gần như bị che khuất. Chỉ đến lúc vẻ đẹp bên ngoài dần mất đi, điều quan trọng nhất bên trong mới hiện ra rõ ràng. Tôi đứng rất lâu. Không chụp hình, không nói, chỉ nhìn. Và không hiểu vì sao. Tôi lại thấy nghèn nghẹn. Giống như bông sen ấy không còn là một bông hoa nữa, mà đang kể cho tôi nghe về chính con người mình. Có những khoảnh khắc, người ta không cần một câu trả lời. Chỉ cần đủ im lặng để nhìn lại chính mình. Tôi vẫn đứng trước bông sen ấy. Gió khẽ làm vài cánh hoa còn sót lại rung lên. Một cánh hoa rời khỏi đài, chậm rãi rơi xuống mặt nước. Không tiếng động, không bi lụy, không cố níu giữ. Chỉ lặng lẽ hoàn thành hành trình của nó. Khoảnh khắc ấy, tôi chợt thấy mình giống hệt. Bao nhiêu năm qua, tôi vẫn luôn chăm chú nhìn vào những cánh hoa. Thích những gì đẹp, ngưỡng mộ những gì nổi bật, đánh giá rất nhiều thứ chỉ bằng điều mắt mình nhìn thấy. Nhưng tôi chưa bao giờ tự hỏi, khi những cánh hoa ấy rơi đi, thì điều gì còn lại? Tôi nhìn xuống mặt nước. Những cánh sen đang trôi rất chậm. Không ai cúi xuống nhặt chúng. Không ai tiếc nuối. Vì quy luật vốn là như vậy. Có những thứ sinh ra để nở, rồi cũng sinh ra để rụng. Điều đó chưa bao giờ là thất bại. Có lẽ chỉ có con người là luôn sợ mình không còn đẹp nữa. Sợ mình già đi. Sợ người khác không còn chú ý, sợ không còn được khen. Sợ không còn được coi trọng. Và chính tôi đã từng sợ như vậy.
tôi bắt đầu tự hỏi mình một câu rất khó. Nếu một ngày, tất cả những gì người khác từng khen ở tôi đều biến mất, thì tôi còn lại điều gì? Liệu tôi có còn thấy mình có giá trị không? Hay giá trị ấy từ trước đến nay chỉ được xây bằng ánh mắt của người khác? Tôi không trả lời ngay. Bởi tôi biết, câu hỏi ấy không dành riêng cho bông sen, mà dành cho chính tôi. Tôi từng rất dễ bị thu hút bởi vẻ ngoài của một con người. Một gương mặt, một cách nói chuyện, một thành công, một hình ảnh chỉnh chu. Tôi cũng từng vô thức đánh giá họ qua những điều đó. Và tôi cũng từng mong người khác nhìn mình như thế. Đó là lớp đầu tiên tôi phải bóc ra. Tôi không chỉ nhìn người khác bằng vẻ ngoài. Tôi còn sống vì vẻ ngoài. Không chỉ là ngoại hình, mà còn là hình ảnh, là lời khen, là sự công nhận, là cảm giác mình đang có giá trị khi được người khác nhìn thấy. Nhưng rồi tôi lại tự hỏi sâu hơn. Nếu tất cả những điều ấy đều không còn, liệu sự tử tế của tôi có còn không? Liệu lòng bao dung của tôi có còn không? Liệu tôi còn đối xử tốt với người khác nếu chẳng có ai biết đến không? Hay mọi điều tốt đẹp của tôi chỉ tồn tại khi có người nhìn? Câu hỏi ấy làm tôi im lặng rất lâu. Bởi tôi biết, có rất nhiều việc tốt mình từng làm, trong sâu thẳm vẫn mong một ai đó ghi nhận. Có rất nhiều lần mình buồn. Không phải vì đã mất đi điều gì, mà vì cảm thấy mình không còn được nhìn thấy. Đó là lớp thứ hai. Tôi nhận ra mình không chỉ bị vẻ ngoài của người khác đánh lừa. Tôi còn bị chính cái vỏ của bản thân đánh lừa. Tôi cứ tưởng mình đang nuôi dưỡng nội tâm. Nhưng nhiều lúc, điều tôi chăm sóc nhất lại là hình ảnh của chính mình. Rồi tôi nhìn lại bông sen. Nó không hề cố giữ những cánh hoa. Không cố níu lấy vẻ đẹp đã qua. Nó lặng lẽ dành toàn bộ sức sống để nuôi lớn những hạt sen bên trong. Không ai vỗ tay. Không ai khen ngợi. Nhưng đó mới là công việc quan trọng nhất của nó. Đến đây, tôi lại hỏi mình thêm một câu nữa. Nếu hôm nay không còn ai nhìn thấy tôi, không còn ai khen, không còn ai nhớ, không còn ai công nhận, liệu tôi có còn kiên trì nuôi lớn những điều tốt đẹp trong nội tâm, như bông sen vẫn đang âm thầm nuôi hạt của nó không? Hay tôi sẽ dừng lại, chỉ vì những cánh hoa đã không còn? Đó là câu hỏi mà đến tận bây giờ, tôi vẫn chưa dám nói rằng mình đã có câu trả lời trọn vẹn. Tôi vẫn đứng trước bông sen ấy. Không biết đã bao lâu. Có lẽ chỉ vài phút. Cũng có thể lâu hơn. Nhưng lần đầu tiên, tôi không còn nhìn nó như một bông hoa đang tàn nữa. Tôi nhìn nó như đang nhìn một hành trình. Một câu hỏi chợt hiện lên trong đầu tôi. Tại sao bông sen không cố giữ lại những cánh hoa đẹp nhất của mình? Nếu nó có thể, liệu nó có giữ mãi màu sắc rực rỡ ấy không? Hay nó cũng hiểu rằng, nếu cứ cố níu lấy vẻ đẹp bên ngoài, thì những hạt giống bên trong sẽ chẳng bao giờ có cơ hội trưởng thành? Tôi không nghe thấy ai trả lời. Nhưng chính sự im lặng ấy lại khiến tôi hiểu. Có lẽ, bông sen chưa bao giờ tiếc những cánh hoa của nó. Người tiếc là tôi. Tôi tiếc tuổi trẻ. Tiếc những ngày mình còn nhiều năng lượng. Tiếc những lần được người khác công nhận. Tiếc những điều từng khiến mình cảm thấy có giá trị. Và rồi tôi chợt nhận ra. Có phải bấy lâu nay, điều làm tôi đau không phải vì thời gian lấy đi điều gì, mà vì tôi cứ cố giữ lại những thứ vốn dĩ phải thay đổi. Tôi lại tự hỏi mình, nếu một bông sen chỉ sống để giữ những cánh hoa luôn tươi đẹp, thì nó sẽ lấy gì để nuôi hạt?
Nếu một con người chỉ dành cả đời để giữ hình ảnh đẹp trong mắt người khác, thì họ sẽ lấy gì để nuôi lớn nội tâm của mình? Đến đây, tôi mới hiểu vì sao mình từng mệt mỏi. Tôi đã dành quá nhiều sức lực để chăm sóc phần người khác nhìn thấy, mà quên mất phần chỉ có chính mình mới biết. Có những ngày tôi vui chỉ vì một lời khen. Rồi cũng có những ngày tôi buồn chỉ vì một ánh mắt thờ ơ. Giá trị của tôi cứ lên xuống theo cảm xúc của người khác, như một chiếc lá nổi trên mặt nước. Có gió thì trôi, có sóng thì nghiêng. Nhưng bông sen trước mặt tôi thì khác. Nó không sống vì ánh nhìn của ai. Nó chỉ lặng lẽ hoàn thành điều mình phải làm. Đó là lúc tôi cảm thấy một điều rất rõ. Có lẽ sự trưởng thành thật sự không phải là giữ được vẻ đẹp lâu hơn, mà là biết chấp nhận khi vẻ đẹp ấy qua đi, để dành sức sống cho điều còn lại lâu hơn cả vẻ đẹp. Rồi một câu hỏi cuối cùng xuất hiện. Nếu một ngày tất cả những gì người khác nhìn thấy ở tôi đều biến mất, liệu những hạt giống trong tâm tôi đã đủ lớn chưa? Hay tôi vẫn chỉ đang chăm chút cho những cánh hoa? Tôi không dám trả lời. Nhưng ít nhất, từ sáng nay, tôi biết mình cần bắt đầu nuôi điều gì. Rời khỏi chậu sen, câu chuyện về bông sen vẫn đi theo tôi rất lâu. Tôi chợt nhận ra, không chỉ riêng tôi, có lẽ rất nhiều người trong chúng ta cũng đang sống giống như vậy. Chúng ta đang sống trong một thời đại mà mọi thứ đều được nhìn rất nhanh. Một tấm ảnh, một đoạn video, một dòng trạng thái, một lần gặp gỡ. Chỉ vài giây, người ta đã có thể thích. Cũng chỉ vài giây, người ta đã có thể kết luận. Có khi cả một con người bị đánh giá chỉ bằng một khoảnh khắc họ nóng giận, một lần họ thất bại, một giai đoạn họ mệt mỏi, hay đơn giản chỉ vì họ không còn giữ được vẻ ngoài rực rỡ như trước. Tôi từng làm như vậy, và tôi tin mình không phải người duy nhất. Nhưng điều khiến tôi suy nghĩ nhiều hơn là chúng ta cũng đối xử với chính mình theo cách ấy. Chỉ cần công việc không còn thuận lợi, chỉ cần tuổi tác nhiều hơn, chỉ cần sức khỏe giảm đi, chỉ cần không còn được chú ý như trước, lập tức chúng ta bắt đầu nghi ngờ giá trị của bản thân. Giống như đang tự nói với mình không còn đáng quý nữa. Nhưng có thật như vậy không? Tôi nhớ đến bông sen. Chính lúc nó không còn rực rỡ nhất, lại là lúc phần quan trọng nhất đang được nuôi dưỡng. Con người có lẽ cũng vậy. Có những năm tháng rất ít người nhìn thấy, không còn những tràng vỗ tay, không còn những lời khen, không còn sự ngưỡng mộ. Nhưng chính những khoảng thời gian âm thầm ấy lại là lúc lòng bao dung lớn lên, sự nhẫn nại lớn lên, sự chân thành lớn lên, khả năng tha thứ lớn lên. Những điều ấy không tạo nên sự nổi bật ngay lập tức, nhưng lại tạo nên chiều sâu của một con người. Giống như hạt sen. Không ai đứng trước đài sen để trầm trồ, nhưng ai cũng mong một mùa sen mới sẽ nở. Tôi chợt nghĩ, có lẽ xã hội này sẽ nhẹ nhàng hơn rất nhiều nếu chúng ta học cách nhìn nhau thêm một chút, chậm hơn một chút, sâu hơn một chút. Đừng chỉ nhìn những cánh hoa. Hãy thử nhìn xem, bên trong người ấy đang âm thầm nuôi dưỡng điều gì. Và cũng đừng quá vội kết luận về chính mình. Có thể hôm nay bạn không còn ở thời điểm rực rỡ nhất, nhưng biết đâu, đó lại là lúc những điều quý giá nhất trong bạn đang lớn lên. Tôi quay lại nhìn bông sen lần cuối trước khi rời khỏi khu vườn. Ánh nắng lúc này đã cao hơn. Mặt nước cũng sáng hơn. Những cánh hoa vẫn tiếp tục rơi. Đài sen vẫn lặng lẽ đứng đó. Không buồn. Không vội. Không cố chứng minh điều gì. Bất chợt,
Tôi mỉm cười. Không phải vì bông sen đẹp hơn, mà vì cách tôi nhìn nó đã khác. Có lẽ, từ hôm nay, tôi cũng muốn học cách nhìn con người như vậy. Khi gặp một người đang thất bại, đừng vội kết luận. Biết đâu đó chỉ là những cánh hoa đang rơi. Khi gặp một người đang già đi, đừng chỉ nhìn những nếp nhăn. Biết đâu bên trong họ đang cất giữ cả một đời yêu thương mà thời gian không thể lấy mất. Và khi chính tôi bước qua những ngày mình không còn ở thời điểm tốt nhất, tôi cũng mong mình nhớ đến bông sen của sáng nay. Đừng quá bận lòng vì những cánh hoa đã rụng. Hãy tự hỏi, hôm nay mình đã nuôi lớn được hạt giống nào trong tâm mình? Bởi rồi sẽ đến một ngày, không ai còn nhớ chính xác gương mặt trẻ của chúng ta. Không ai còn nhớ chúng ta từng nổi bật ra sao. Nhưng những điều tử tế mình gieo vào lòng người khác có thể vẫn tiếp tục sống. Giống như những hạt sen âm thầm chờ một mùa hoa mới. Sáng nay, tôi không mang đến một bức ảnh đẹp, nhưng tôi mang về một cách nhìn mới. Và có lẽ, đó mới là điều đẹp nhất mà bông sen đang tàn đã lặng lẽ tặng cho tôi. Có lẽ, điều làm một con người đẹp nhất không phải là những gì người khác nhìn thấy khi họ rực rỡ, mà là những gì họ vẫn âm thầm nuôi dưỡng trong tâm mình khi không còn ai nhìn nữa. Bởi rồi một ngày, cánh hoa nào cũng sẽ rơi. Chỉ có những hạt giống được nuôi lớn trong nội tâm mới đủ sức nở thành một mùa hoa khác. Từ sáng nay, mỗi khi nghĩ đến bông sen ấy, tôi không còn nhớ nhiều đến những cánh hoa đã bắt đầu úa màu. Điều hiện lên trong tôi lại là đài sen lặng lẽ ở giữa, nơi những hạt giống vẫn đang lớn lên từng ngày mà chẳng cần một lời khen, cũng chẳng cần ai đứng lại ngắm nhìn. Có lẽ cuộc đời của mỗi chúng ta cũng sẽ có những mùa như thế. Có những giai đoạn rất rực rỡ, cũng sẽ có những giai đoạn lặng lẽ. Nếu hôm nay bạn đang ở trong một khoảng thời gian mà mình không còn ở phiên bản đẹp nhất, mạnh mẽ nhất hay được nhiều người chú ý nhất, xin đừng vội nghĩ rằng mình đang mất đi giá trị. Biết đâu, cũng giống như bông sen của buổi sáng hôm nay, chính khoảng thời gian yên lặng ấy lại đang âm thầm nuôi lớn những điều quý giá nhất trong con người bạn. Và nếu câu chuyện này khiến bạn nhớ đến một người mà bạn từng vô tình đánh giá chỉ qua vẻ bề ngoài, hoặc chính là bản thân mình trong một giai đoạn tưởng như đang đi xuống, nhưng thật ra chỉ đang bước vào một hành trình trưởng thành khác. Hãy chia sẻ câu chuyện ấy ở phần bình luận. Tôi rất muốn ngồi xuống, đọc từng dòng để biết rằng ngoài khu vườn nhỏ của tôi, vẫn còn rất nhiều người đang lặng lẽ học cách nhìn sâu hơn vào một bông hoa, một con người, và cả chính bản thân mình. Biết đâu, từ những hạt giống nhỏ bé mà mỗi chúng ta đang âm thầm nuôi dưỡng hôm nay, một ngày nào đó sẽ cùng nở thành một mùa sen đẹp hơn trong lòng rất nhiều người.